Trust me, that is all I need. Yo, I'm still at your heart tonight. Take my hand and stand by my side. Trung tâm điện tử Điện lạnh Nam Thoa xin kính chào quý khách. Ngày nay, với cuộc sống hiện đại, nhu cầu sử dụng các sản phẩm điện tử, điện lạnh ngày càng trở nên phổ biến và trở thành những sản phẩm không thể thiếu trong mỗi gia đình Việt. Trung tâm điện tử Điện lạnh Nam Thoa tự hào là đơn vị uy tín chất lượng tại Hà Giang. Chúng tôi chuyên kinh doanh mua bán các mặt hàng điện tử điện lạnh như điều hòa, tủ lạnh, tủ đông, máy giặt, máy sấy, máy lọc nước của các thương hiệu nổi tiếng như Aqua, Daikin, Panasonic, Toshiba, Kangaroo, chính hãng chất lượng, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có chính sách hỗ trợ trả góp với lãi suất 0% thông qua hình thức vay tiêu dùng của các đơn vị tài chính uy tín như HD, FE Credit. Cùng với đó là dịch vụ bảo hành dài hạn, bảo dưỡng tận tâm chu đáo, chắc chắn sẽ làm hài lòng quý khách hàng. Không chỉ cung cấp sản phẩm, Trung tâm điện tử Điện lạnh Nam Thoa còn cung cấp dịch vụ bảo hành, sửa chữa điện tử, điện lạnh lưu động. Khi các sản phẩm điện tử điện lạnh của bạn gặp sự cố, hãy gọi ngay cho Nam Thoa. Chúng tôi sẽ nhanh chóng có mặt tại nhà và cơ quan của khách hàng 24/24. Sở hữu đội ngũ kỹ thuật viên có kinh nghiệm, giỏi chuyên môn, làm việc chuyên nghiệp, nguyên tắc và có trách nhiệm, cam kết thực hiện sửa chữa, bảo hành nhanh chóng, hiệu quả, sử dụng linh kiện chính hãng trong quá trình thay thế, mang đến cho khách hàng sự yên tâm tuyệt đối. Hãy đến với Nam Thoa để được phục vụ tận tình nhất. Trải qua nhiều năm hình thành và phát triển, với phương châm luôn đặt khách hàng làm trọng tâm, Nam Thoa đã khẳng định tên tuổi của mình trên lĩnh vực cung cấp và sửa chữa điện tử, điện lạnh chuyên nghiệp. Tạo được niềm tin đã khó, nhưng để giữ vững niềm tin còn khó hơn. Chúng tôi luôn không ngừng nỗ lực để trở thành lựa chọn hàng đầu số 1 của mọi người, mọi nhà tại Hà Giang. Rất mong nhận được sự tin tưởng và ủng hộ của toàn thể quý khách hàng gần xa. Mọi chi tiết vui lòng liên hệ Trung tâm điện tử Điện lạnh Nam Thoa, cơ sở 1, số 164 thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang, thành phố Hà Giang. Cơ sở 2, tổ 11 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, thành phố Hà Giang. Hotline 0376 079 299 hoặc 0918 868 039. Trung tâm điện tử Điện lạnh Nam Thoa, uy tín, chất lượng, giá cạnh tranh.